Nhìn tiêu đề có lẽ nhiều bạn sẽ không tin, nhưng mà tại sao cơ trưởng và cơ phó trên cùng một chuyến bay lại không được ăn đồ ăn giống nhau? Tại sao lại có những chuyện vô lý đến như vậy? Thì hãy cùng đến với một ví dụ như thế này. Tháng 10 năm 1982, một chuyến bay của hãng hàng không Scandinavia đang bay bình thường thì bỗng nhiên xuất hiện một tình huống chưa từng ai mong muốn. Không phải là động cơ hỏng, cũng chẳng phải là thời tiết xấu, cũng chẳng phải là bọn tội phạm. Thứ khiến máy bay rơi vào tình trạng khẩn cấp lại là bữa ăn của tổ lái. Sau khi dùng suất ăn trên máy bay, nhiều thành viên tổ bay, trong đó có cả các phi công, bắt đầu xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn và ngộ độc thực phẩm. Máy bay buộc phải chuyển hướng để hạ cánh khẩn cấp nhằm đảm bảo an toàn. May mắn là vẫn còn đủ người khỏe mạnh để điều khiển máy bay và xử lý tình huống. Đó chỉ là một trong nhiều sự cố đã khiến ngành hàng không phải giật mình. Người ta nhận ra rằng một chiếc máy bay hiện đại có thể có 2 động cơ, nhiều hệ thống điện, nhiều máy tính điều khiển bay, hàng chục phương án dự phòng cho mọi hỏng hóc. Thế nhưng chỉ cần 2 phi công cùng ăn một suất ăn bị nhiễm khuẩn, toàn bộ lớp an toàn ấy có thể bị sụp đổ trong vài giờ. Và cũng từ bài học như vậy, nhiều hãng hàng không trên thế giới đã đưa ra một quyết định nghe rất kỳ lạ nhưng lại hợp lý. Cơ trưởng và cơ phó không được phép ăn cùng món ăn trên chuyến bay. Nếu lần đầu tiên nghe đến điều này, nhiều người sẽ cảm thấy khá sốc và buồn cười. Ăn cùng món thì có gì mà nguy hiểm? 2 người cùng gọi thịt bò, cùng ăn cá hồi hay cùng chọn cơm gà thì có gì mà khác biệt? Nhưng trong ngành hàng không, người ta không bao giờ nhìn mọi việc theo kiểu chắc là không sao đâu. Nguyên tắc số 1 của ngành hàng không là luôn đặt ra câu hỏi, nếu điều xấu nhất xảy ra thì sao? Đó cũng là lý do vì sao máy bay phải có 2 phi công thay vì 1, có nhiều hệ thống điện thay vì chỉ có 1, có nhiều máy tính điều khiển thay vì một chiếc duy nhất, và bữa ăn cũng được áp dụng đúng với nguyên tắc như vậy. Nếu 2 phi công cùng ăn một món, chỉ cần món đó có vấn đề, cả hai rất có thể sẽ phát bệnh gần như cùng lúc. Điều tưởng như rất nhỏ ấy có thể nhanh chóng biến thành một tình huống cực kỳ nguy hiểm khi máy bay đang bay ở độ cao khoảng 10 km. Đó là một rắc rối mà không ai mong muốn cả. Thế nên nghe qua tưởng cái quy định ăn 2 món khác nhau nhằm tạo sự đa dạng trong thực đơn. Thực tế thì mục tiêu chỉ có một mà thôi, đó là giảm khả năng 2 người cùng bị ảnh hưởng bởi một nguồn thực phẩm. Hãy tưởng tượng nhà bếp hôm đó chế biến hàng nghìn suất ăn. Nếu một mẻ thịt gà vô tình bị nhiễm khuẩn trong quá trình chế biến, gần như tất cả những ai ăn món gà từ mẻ đó đều có nguy cơ bị ngộ độc. Nếu cả cơ trưởng lẫn cơ phó đều ăn đúng món ấy, khả năng 2 người cùng phát bệnh sẽ rất cao. Trong khi đó, nếu một người ăn thịt bò, người kia ăn cá hoặc ăn món chay, khả năng cả hai cùng tiếp xúc đúng với nguồn thực phẩm bị nhiễm sẽ giảm xuống rất nhiều. Nói cách khác, quy định này giống như việc bạn không để toàn bộ số tiền tiết kiệm của mình trong một chiếc ví duy nhất. Nếu chẳng may chiếc ví bị mất, bạn vẫn phải có nguồn dự phòng. Ngành hàng không cũng suy nghĩ như vậy, chỉ khác ở chỗ thứ họ bảo vệ không phải là tiền mà là khả năng điều khiển chiếc máy bay. Nhiều người thì nghĩ rằng chỉ cần khác món là đủ, nhưng thực tế ở khá nhiều hãng hàng không quốc tế, quy định còn chặt chẽ hơn. Suất ăn của cơ trưởng và cơ phó thường được lấy từ 2 khay khác nhau. Có hãng còn yêu cầu lấy từ 2 vị trí khác nhau trong xe đẩy thức ăn. Một số hãng chuẩn bị riêng suất ăn cho tổ lái với quy trình kiểm tra chất lượng nghiêm ngặt hơn. Nhiều người thì lại nghĩ một cách đơn giản, ôi có gì đau bụng làm cái liều thuốc là hết. Nhưng sự thật thì phức tạp hơn nhiều. Đa số chúng ta khi nghĩ đến ngộ độc thực phẩm thường chỉ nghĩ đến đau bụng vài lần rồi xong. Nhưng thực tế có những loại vi khuẩn và độc tố trong thức ăn nguy hiểm hơn rất nhiều. Nó có thể khiến người bệnh sốt cao, đau bụng dữ dội, nôn liên tục, tiêu chảy cấp, cơ thể mất nước rất nhanh, đầu óc choáng váng, khả năng tập trung giảm mạnh. Có người còn bị tụt huyết áp hoặc ngất xỉu. Đối với một người đang ngồi trong văn phòng thì đó chỉ là một trải nghiệm vô cùng khổ sở. Nhưng hãy thử tưởng tượng, người đó đang ngồi ở ghế cơ trưởng, trước mặt là bảng điều khiển của một chiếc Boeing 777 hoặc một chiếc Airbus A350 chở hơn 300 hành khách đang bay giữa biển, cách sân bay gần nhất tới 3 hoặc 4 giờ bay. Trong tình huống ấy, chỉ cần mất vài phút không thể tập trung cũng đủ để tạo ra những rủi ro quá lớn. Điều thú vị là đây không phải quy định được luật hàng không quốc tế bắt buộc áp dụng giống hệt nhau ở tất cả các nước và tất cả các hãng bay. Thay vào đó, từng hãng sẽ xây dựng quy trình riêng trong sổ tay khai thác của mình. Thế nên quy định cũng đa dạng không khác gì menu món ăn. Có hãng yêu cầu 2 phi công tuyệt đối không được ăn cùng món. Có hãng chỉ yêu cầu không ăn cùng nguồn thực phẩm. Có hãng khuyến khích cơ trưởng và cơ phó tự trao đổi để chọn 2 thực đơn khác nhau. Điểm chung vẫn là giảm tối đa khả năng cả 2 người cùng gặp sự cố sức khỏe do thức ăn. Bởi xét cho cùng, điều quan trọng nhất không phải là món bò hay món cá. Điều quan trọng nhất là không để cả hai cùng phụ thuộc vào một nguồn rủi ro. Thức ăn chỉ là một phần, đồ uống của phi công cũng được quản lý khá nghiêm ngặt. Phi công bị cấm sử dụng rượu bia trước và trong chuyến bay. Nhiều quốc gia còn quy định khoảng thời gian tối thiểu từ lúc uống rượu đến khi làm nhiệm vụ, phổ biến là 8 giờ từ chai rượu đến buồng lái. Nhưng nhiều hãng còn áp dụng tiêu chuẩn nghiêm ngặt hơn.
Một số hãng cũng hạn chế việc sử dụng các loại thực phẩm dễ gây dị ứng hoặc những món ăn có nguy cơ cao như hải sản sống, thịt tái hoặc thực phẩm bảo quản không đảm bảo trước giờ bay. Đơn giản vì một cơn đau bụng nhỏ trên mặt đất có thể chỉ khiến bạn xin nghỉ làm, nhưng trên bầu trời nó ảnh hưởng đến tính mạng của hàng trăm con người. Không chỉ phi công mới được bảo vệ theo cách đó, ở nhiều hãng hàng không, trưởng tiếp viên và những tiếp viên giữ vai trò quan trọng trong xử lý tình huống khẩn cấp cũng được khuyến cáo tránh ăn cùng một loại thực phẩm nếu có thể. Hãy tưởng tượng nếu chẳng may toàn bộ tổ lái và tổ tiếp viên cùng bị ngộ độc, khi ấy ai sẽ hướng dẫn hành khách sơ tán, ai sẽ xử lý cháy nổ, ai sẽ hỗ trợ cấp cứu. Máy bay hiện đại không chỉ cần người lái mà còn cần cả một đội ngũ đủ sức khỏe để vận hành mọi quy trình an toàn. Bởi vậy tư duy không bỏ tất cả trứng vào một giỏ được áp dụng cho tất cả con người chứ không chỉ dành cho thiết bị. Có một câu nói rất nổi tiếng trong ngành hàng không: an toàn không được xây dựng từ niềm tin rằng tai nạn sẽ không xảy ra. An toàn được xây dựng bằng cách chuẩn bị sẵn cho lúc tai nạn xảy ra. Đó là lý do máy bay có nhiều hệ thống dự phòng. Nếu một động cơ hỏng, vẫn còn động cơ còn lại. Nếu một máy tính gặp lỗi, máy tính khác sẽ thay thế. Nếu một hệ thống điện mất nguồn, nguồn điện khác sẽ hoạt động. Và nếu chẳng may một phi công bị ngộ độc, người còn lại vẫn đủ sức khỏe để điều khiển chiếc máy bay hạ cánh an toàn. Hãy đến thêm với một số ví dụ khác. Một trong những vụ việc nổi tiếng nhất xảy ra vào tháng 2 năm 1975 trên chuyến bay của hãng hàng không Nhật Bản từ Tokyo đi Paris. Sau bữa sáng trên chuyến bay, 144 hành khách đồng loạt ngộ độc thực phẩm do món trứng bị nhiễm độc. Nhiều người nôn mửa, đau bụng và tiêu chảy dữ dội ngay trên chuyến bay. Đây được xem là một trong những vụ ngộ độc nghiêm trọng nhất trong lịch sử hàng không dân dụng. Điều đặc biệt là cơ trưởng và cơ phó hôm đó lại không ăn món trứng giống hành khách. Do đồng hồ sinh học vẫn theo múi giờ của chặng bay trước, họ chọn ăn bít tết thay vì bữa sáng thông thường. Nhờ vậy, cả hai hoàn toàn khỏe mạnh để điều khiển chiếc Boeing hạ cánh an toàn. Các nhà điều tra sau này nhận ra rằng nếu tổ lái cũng ăn đúng suất ăn bị nhiễm khuẩn, hậu quả có thể đã nghiêm trọng hơn rất nhiều. Một sự cố khác thì xảy ra vào năm 1982 trên chuyến bay từ Boston đến Lisbon. Lần này, 10 thành viên phi hành đoàn bao gồm cả cơ trưởng, cơ phó và kỹ sư bay đều xuất hiện triệu chứng ngộ độc sau khi cùng ăn một món tráng miệng. Máy bay buộc phải quay trở lại sân bay khởi hành. Sự việc khiến ngành hàng không càng nhận ra rằng chỉ một món ăn bị nhiễm khuẩn cũng có thể làm nhiều thành viên tổ lái mất khả năng làm việc cùng lúc. Chính những bài học đắt giá ấy đã khiến nhiều hãng hàng không trên thế giới thay đổi quy trình phục vụ bữa ăn cho tổ lái. Thế nên chúng ta mới có quy định đã được nói và được phân tích từ trên. Nghe hơi cực đoan, nhưng chính hàng nghìn quy định nhỏ như vậy, từ việc kiểm tra từng con ốc, từng chiếc lốp, từng chiếc ghế, cho đến cả một suất ăn của phi công, đã góp phần biến ngành hàng không trở thành một trong những ngành giao thông an toàn nhất trên thế giới. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.